cốm làng vòng, xấu chín. Hay những chiếc xe chở đầy hoa, mà chỉ khi nhắc tới thôi là nhớ tới ngay mùa thu Hà Nội. Buổi sớm tinh mơ, nắng len lỏi qua từng kẽ lá, hàng cây, chiếu vào những cánh hoa tạo nên vẻ đẹp dịu dàng đến thương nhớ. Những chiếc xe chở đầy hoa, mang sắc thu đi khắp phố phường, tạo khung cảnh thơ mộng cho các bạn trẻ thỏa sức tạo dáng chụp ảnh. Rất là yêu thích mùa thu Hà Nội nên hôm nay mấy chị em mình cũng rủ nhau xuống đây để về con phố Phan Đình Phùng này để chụp ảnh kỷ niệm mùa thu Hà Nội. Không khí ở đây rất là tấp nập này, rồi cảm giác là rất là mát mẻ của mùa thu Hà Nội. Mùa thu Hà Nội có không khí trong lành và cảnh quan thì thơ mộng. Khi mà nhắc tới mùa thu Hà Nội, mình sẽ nghĩ tới nước tấu và xôi cốm. Ngoài ra thì còn những gánh hoa dọc đường Phan Đình Phùng tạo nên một mùa thu Hà Nội rất là thơ mộng. Tôi thấy mùa thu Hà Nội rất là tuyệt vời, kiểu rất là gây thương nhớ ấy ạ. Trên con phố này thì mỗi dịp mùa thu tới thì rất là tấp nập và rất là thoáng mát. Hà Nội mỗi mùa đều mang một vẻ đẹp riêng, thế nhưng có lẽ mùa thu là mùa khiến lòng người say đắm, thổn thức hơn cả. Thu về, Hà Nội thay áo mới, lãng mạn hơn, mộng mơ hơn và cũng dịu dàng hơn.